tip mix màu môi đỏ thuần cho cô dâu mùa cưới nha. Đầu tiên các bạn cần phải trang khuyết điểm cho môi, thứ hai là một màu son cam nude, bạn đi hết viền môi nhé, nhấn ở giữa đỉnh môi một tông màu son đậm và nhấn cả trong lòng môi nữa nhé. Với cái cách bạn làm như thế này thì bạn đã tạo được khối cho môi được thu dày về phía giữa nha. Sử dụng cây cọ lông tán màu mắt nhé. Các bạn loang ra cây cọ lông này thì nó sẽ không thấm nước, chính vì thế cho nên trong quá trình mình tan son sẽ rất là dễ tệp vào với cả da môi. Và mix thêm màu mắt để cho màu son lên được đúng với cả cái tông màu mà mình đang mong muốn nha. Thường thì nếu như chúng ta dùng son đỏ, khi mà mình loang mỏng son ra thì son nó sẽ bị nhạt màu đi và còn bị đổ sang màu hồng nữa cơ. Nhưng mà khi các bạn mix thêm một chút xíu màu mắt vào thì màu sẽ trở nên dày hơn. Dày ở đây là dày màu chứ không phải là dày son nha các bạn. Và mình điểm thêm phấn highlight các vùng khối sáng, sau đó là chấm một chút xíu son bóng thôi nha, để cho bờ môi của cô dâu trở nên căng mọng, sexy và gợi cảm hơn nè. Xem đến đây rồi nhớ ấn follow MyFan để nhận nhiều tip makeup hay mỗi ngày nhé.